chợt nghe câu hát quê hương, có thêm thiết tha yêu quê mình, núi Hồng và dòng sông Lam, mùa trắng sáng bên nhau hát lời tạm biệt sông nước mênh mang, lòng người đi sao xuyên trăng vàng nhớ dòng sông thương ngọn trên sóng nước long lanh bao cuộc đời, mà câu ca bây giờ nghe vẫn mới thương nhau xin nhớ đừng quên. Đi xa tới những chân trời mà người đi xa câu dân ca bát ngát nhớ thương thêm gần, lời hẹn hò đêm trắng từ núi Hồng sông Lam. Ra đời vào đầu những năm 80 của thế kỷ trước, ngay sau cơn bão số 7 lịch sử đổ bộ vào Nghệ An, ca khúc Câu hát quê hương của nhạc sĩ Hồ Hữu Thới nhận được sự đồng cảm và yêu mến không chỉ của những người dân đang sinh sống nơi mảnh đất lắm nắng nhiều mưa oằn mình chống chọi với thiên tai này, mà còn là nỗi khắc khoải của những người xa quê sau những bon chen của cuộc sống đời thường, dành tình yêu cho quê hương xứ Nghệ. Cơn bão số 7 vào Nghệ An, thì trong lúc đó thì cả cái miền quê tôi là tràn ngập, đang hoang mang. Thì sau này nghe được cái bài hát câu hát quê hương của Hồ Hữu Thới thì cái cảm nhận của mọi người thấy hào hứng và cũng thấy một cái tương lai sáng lạn. Tôi là người con của xứ Nghệ, thì vào những năm 1980 thì tôi công tác ở phía Bắc, vào các tỉnh miền Bắc rất nhiều và được rất nghe nhiều ca khúc của các nhạc sĩ của các vùng miền quê của quê hương. Trong đó tôi nhớ nhất là câu hát quê hương nói về miền quê xứ Nghệ. Một tác phẩm không những để lại trong lòng người dân xứ Nghệ, trong đó có tôi. Những ca từ ở trong đó rất xúc động. Mỗi lần nghe một cái tiếng hát đó thì từ quê hương tôi luôn chạnh lòng và muốn trở về quê hương để đóng góp một phần gì đó rất nhỏ thôi để tạo dựng cho quê hương mình một cái niềm hạnh phúc như câu hát của Hồ Hữu Thới đã được sáng tác. Xa quê hương, mỗi khi nghe câu hát, khúc hát quê hương của Hồ Hữu Thới, trong lòng tôi cảm thấy bâng khuâng, day dứt và nhớ về quê. Bài hát đã nói lên những cảm xúc, những suy nghĩ của những người đi xa, muốn rằng có một cái gì đó, có một sức lực dù là nhỏ để về để xây dựng quê hương. Ai đi xa tới nơi núi cao hay biển rộng, chợt nghe câu hát quê hương, có thêm thiết tha yêu quê mình, núi Hồng và dòng sông Lam, mùa trắng sáng bên nhau hát lời tạm biệt sông nước mênh mang, lòng người đi sao xuyên trăng vàng nhớ dòng sông thương ngọn núi. Người ơi thương nhau ân tình trên sóng nước long lanh bao cuộc đời, mà câu ca bây giờ nghe vẫn mới thương nhau xin nhớ đừng quên. Năm 1982, khi đang học lớp quản lý văn hóa ở Hà Nội thì biết tin cơn bão số 7 đổ bộ tàn phá quê hương Nghệ An. Hồi đó đang là tỉnh Nghệ Tĩnh, được nhà trường cho về thăm quê, cảm xúc trào lên trong lòng tác giả. Và ngay tối hôm đó, nhạc sĩ Hồ Hữu Thới đã viết ca khúc này.
Tôi muốn viết bài hát này là muốn gửi gắm cái tình yêu của mình với quê hương, nhất là lúc có cái nỗi đau như vậy. Đồng thời cũng muốn nhắn gửi bạn bè ở khắp nơi, nhất là những người nghệ xa quê, phải nhớ về quê hương, nhất là quê hương những cái lúc mà có những cái sự kiện đau buồn như vậy. Thông thường, đối với một ca khúc, phần lời được viết trước, phổ nhạc cho thơ, hoặc viết nhạc và lời cùng một lúc. Tuy nhiên, ca khúc Câu Hát Quê Hương lại đặc biệt ở chỗ, nhạc sĩ Hồ Hữu Thới hoàn thành phần nhạc trước, và sau đó nhà thơ nhạc sĩ Nguyễn Trọng Tạo lại là người viết lời cho bài hát này. Lúc đầu thì khi ra chủ đề thì viết cùng một lúc là cả nhạc cả lời, nhưng mà sau đó nữa là nhạc của tôi hoàn thành trước, và cứ ngồi phân vân mãi để làm thế nào để hoàn thành được lời để mới ra lớp học cho kịp. Không làm thế nào hoàn thành được, cho nên cuối cùng là nhờ bạn thôi. Lúc đó là nhà thơ nhạc sĩ Nguyễn Trọng Tạo đang ở công tác ở quân khu 4. Xem cái bản nhạc này thì tôi thấy là một bản nhạc hay, tức là chỉ đọc nhạc không cũng đã thấy được một cái bản nhạc mà giàu chất dân ca xứ Nghệ. Nhưng những cái chất dân ca ở đây lại là một sự tinh lọc. Tôi bảo anh Thế thôi, để tôi về tôi làm lời. Đêm đó tôi về quân khu 4 thì tôi mới mở bản nhạc ra và tôi ngồi tôi viết lời. Tức là cái cảm xúc của tôi nó có thể gọi ra cái tên bài hát ngay. Tức là Câu Hát Quê Hương. Những nốt nhạc bật lên từ cảm xúc dâng trào bởi tình yêu quê hương xứ sở được thổi hồn bằng những ca từ thấm đượm tình quê đã tạo nên một ca khúc hay, ngọt ngào, mang đậm bản sắc xứ Nghệ. Câu Hát Quê Hương là sự đồng cảm giữa hai tâm hồn luôn đau đáu và tha thiết với mảnh đất núi Hồng sông Lam, có những đêm trăng hò hẹ, những cây lúa xây bông, là niềm lạc quan và yêu đời của những người dân biết đồng cam cộng khổ, vượt lên mọi thiên tai, khó khăn, bão lũ. Câu Hát Quê Hương, sáng tác của nhạc sĩ Hồ Hữu Thới, lời thơ nhạc sĩ nhà thơ Nguyễn Trọng Tạo, là một ca khúc có một vị trí xứng đáng và lâu dài trong đời sống văn hóa nghệ thuật của tỉnh Nghệ An cũng như cả nước. Tác phẩm được viết theo hình thức hai đoạn đơn có phát triển, mỗi đoạn có hai câu và một câu thì có hai tiết. Đặc biệt phần coda kết là có sử dụng điều thức thứ giai điệu mang tính bác học. Đây là một cái hình thức sáng tạo theo âm nhạc phương Tây, nhưng không làm mất đi bản sắc dân gian dân tộc trong tác phẩm. Đoạn 2 phát triển âm nhạc thành cao trào, điều thức thứ giai điệu, màu sắc sáng và lạc quan cũng giống như phần coda. Sử dụng nhiều quãng ba thứ, nhiều quãng ba thưởng, điều thức song hành, gây ấn tượng và có hiệu quả cao. Điều này thì rất ít tác giả là nhạc sĩ làm được. Tôi nghĩ rằng khi nghe tác phẩm Câu Hát Quê Hương của ông thì người ta thấy ngay một chân dung Hồ Hữu Thới đầy bản sắc xứ Nghệ, chút đằm thắm duyên quê, có cái gì đó bóng dáng của ngàn xưa đó, bóng dáng của dân ca đó, hay cách ta nói cái khác là bản sắc của một vùng đất được dồn nén qua tác phẩm của ông rất rõ. Nhưng chúng ta cũng không thể tưởng tượng được rằng là với một Hồ Hữu Thới có chiều dày như vậy, đóng góp cho sự nghiệp văn học nghệ thuật nói chung và âm nhạc nói riêng của xứ Nghệ như vậy, nhưng nghe âm nhạc của ông ta vẫn thấy nét tươi tắn, sáng sủa, tiếng nói của cái đương đại thổi vào trong tâm hồn ông, làm cho tác phẩm Câu Hát Quê Hương của ông người ta thấy thấp thoáng bóng dáng của ngàn xưa, nhưng mà thấy một sức sống của thời đương đại. Có thể nói, ngay sau khi ra đời, ca khúc Câu Hát Quê Hương đã được công chúng đón nhận nhiệt liệt. Thông qua các buổi biểu diễn của các đoàn nghệ thuật, các ca sĩ từ chuyên nghiệp đến không chuyên, tại các hội diễn quần chúng hay các cuộc gặp mặt đồng hương xứ Nghệ ở khắp mọi miền Tổ quốc và cả ở nước ngoài. Mỗi khi Câu Hát Quê Hương được cất lên,
những người con xứ Nghệ lại rưng rưng xúc động và nghẹn ngào. Nhiều người còn được xin chép lại bài hát để mỗi lần nhớ quê lại đưa ra hát. Có thể nói ca khúc đã thật sự lan tỏa và sống được trong lòng công chúng. Là một đoàn biểu diễn dân ca xứ Nghệ tại Hà Nội, thì đoàn nghệ thuật UNESCO Di sản dân ca xứ Nghệ chúng tôi, ngoài việc giới thiệu quảng bá di sản văn hóa ví và giọng, thì những cái bài hát mang âm hưởng dân ca xứ Nghệ luôn luôn được khán giả thủ đô yêu mến, trong đó có ca khúc Câu hát quê hương, sáng tác của nhạc sĩ Hồ Hữu Thới. Thì những cái buổi biểu diễn hầu như là khán giả thủ đô hay là khán giả các tỉnh khác đều yêu cầu lấy câu hát quê hương đi. Và cũng có những buổi biểu diễn chúng tôi lấy cái tên chương trình là Câu hát quê hương luôn. Và đặc biệt thì trong những thời gian gần đây thì đoàn nghệ thuật UNESCO Di sản dân ca xứ Nghệ đã vận dụng cái làn điệu Tử Hoa dân ca Nghệ Tĩnh cùng với các tác phẩm âm nhạc mang âm hưởng dân ca ví dặm. Đó là chúng tôi lấy cái tên là Tân Cổ Tử Hoa Câu hát quê hương, ra sáng tác của nhạc sĩ Hữu Thới, và phần biên soạn dân ca thì của các cái tác giả chuyển thể chuyển soạn được lồng ghép vào nhau, thì từ đó khán giả thủ đô hay là khán giả vùng miền khác thì họ cảm nhận, họ đón nhận rất là nồng nhiệt. Người ơi thương nhau nhớ lời đã hò hẹn mà càng thương nhau, chứ nhớ gương cay sóng nước long lanh bao cuộc đời, mà câu ca bây giờ nghe vẫn mãi thương nhau, xin nhớ đừng quên đi xa tới những chân trời mà người đi xa có dân ca. Trải qua quãng thời gian hơn 30 năm, ca khúc Câu hát quê hương đã được nhiều thế hệ ca sĩ, nghệ sĩ, người dân đón nhận và yêu mến. Từ đoàn nghệ thuật quân khu 4, đoàn ca múa Hương Sen, nay là đoàn ca múa kịch Nghệ An, đoàn chèo Nghệ Tĩnh, đoàn dân ca Nghệ Tĩnh, đến các nghệ sĩ, ca sĩ nổi tiếng như nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoa, nghệ sĩ nhân dân Thu Hiền, nghệ sĩ ưu tú Hồng Năm, nghệ sĩ ưu tú Tố Nga, nghệ sĩ ưu tú Bích Ngọc, nghệ sĩ ưu tú Ngọc Hà, đều đã nhiều lần thể hiện ca khúc này. Từ khi ca khúc ra đời thì Ngọc Hà đã thể hiện ca khúc này rồi và luôn luôn được khán giả đón nhận. Nhất là mỗi lần mà mình đi biểu diễn ở vùng xa quê hương thì ca khúc vang lên cái thì công chúng đã vỗ tay ầm ầm rồi. Có nghĩa người ta là rất là thích. Cho đến bây giờ thì Ngọc Hà thấy là ca khúc luôn luôn mới mẻ. Lớp trẻ bây giờ cũng hát rất là nhiều ca khúc này. Có những cháu là hát dòng nhạc nhẹ nhưng mà lại thích ca khúc này và các cháu vẫn tập ca khúc này để hát. Chính vì vậy mà theo Ngọc Hà thì ca khúc này là một trong những ca khúc mãi mãi đi cùng năm tháng. Không chỉ các nghệ sĩ, ca sĩ nổi tiếng, ngay cả những người yêu nhạc, các ca sĩ không chuyên cũng yêu thích ca khúc và có những kỷ niệm khó quên với câu hát quê hương. Ca sĩ Thanh Hải trước đây công tác tại Trung tâm Văn hóa thị xã Cửa Lò là một trường hợp như thế. Mặc dù là ca sĩ không chuyên, nhưng khi thể hiện ca khúc Câu hát quê hương tại hội diễn nghệ thuật quần chúng khu vực miền Trung diễn ra ở thành phố Huế năm 2006, chị đã giành được huy chương vàng và để lại những ấn tượng khó quên trong lòng khán giả. Mỗi lần mà mình thể hiện ca khúc Câu hát quê hương của nhạc sĩ Hồ Hữu Thới thì cảm xúc nó dâng cao, từ cái giai điệu cho đến cái lời thơ nó sâu lắng, tình cảm. Lần hội diễn nghệ thuật quần chúng khu vực miền Trung ở tại thành phố Huế, mình hát trên sân khấu xong vừa xuống gánh ga là có một người bạn ở tỉnh bạn là xuống hỏi thăm liền, khen ngợi
bạn hát bài này rất là hay, nó rất là ngọt ngào. Hát ở ngoài Hà Nội cũng như vào Sài Gòn, những người xa quê hương người ta nghe người ta thấy nó xúc động thật sự ấy, bởi vì mình hát xong thì thấy có những người người ta rưng rưng nước mắt ấy. Còn với các ca sĩ trẻ như Phạm Phương Thảo, Phương Thanh, Huyền Trang, Quế Thương, Thanh Tài, ca khúc Câu Hát Quê Hương cũng là một lựa chọn hàng đầu và được thể hiện thành công tại các sân khấu lớn. Ca khúc Câu Hát Quê Hương của nhạc sĩ Hồ Thới đã ra đời rất là khá lâu và được các nghệ sĩ nổi tiếng thể hiện. Nhưng hôm nay em thể hiện ca khúc đó để cố gắng nói lên được cảm xúc của tác giả gửi gắm trong tác phẩm. Và đặc biệt khi nghe các tác phẩm này, đối với những người con xa quê thì họ sẽ gửi gắm những tình cảm đối với quê hương xứ Nghệ và yêu quê hương xứ Nghệ mình hơn. Ai đi xa tới nơi núi cao hay biển rộng, chợt nghe câu hát quê hương có thêm thiết tha yêu quê mình. Núi Hồng và dòng sông Lam, mùa trắng sáng bên nhau hát lời tạm biệt, sóng nước mênh mang lòng người đi sao xuyến trăng vàng, nhớ dòng sông thương ngọn núi. Mà càng thương nhau nhớ gừng cay muối mặn, câu ca ân tình trên sóng nước long lanh bao cuộc đời. Mà câu ca bây giờ nghe vẫn mới, thương nhau xin nhớ đừng quên, đi xa tới những chân trời mà người đi xa. Dòng sông Lam mùa lúa mới xua tan những ngày lụt lội cho đất sinh sôi, người gặp nhau thêm mến yêu người vững niềm tin lúc gian khó. Hóa ra là cái câu thương nhau xin nhớ đừng quên ngày xưa người ta hát thì bây giờ xin nhớ đừng quên nó mang một ý nghĩa mới hơn, sâu sắc hơn trong những cái cơn hoạn nạn đấy. Đồng cảm như vậy cho nên là viết ra một cái, và sau này nhiều người nhất là Thanh Thanh Hoa hát, sau khi hát cái bài này bỏ nói bằng cơ câu, tức là âm nhạc ấy thì phải có lời ca, và lời ca ấy là phải có giai điệu âm nhạc ấy, không thể khác được. Câu hát quê hương được tựa trên một cái nền rất quan trọng, hai chỉnh thể lời thơ của Nguyễn Trọng Tạo và Hồ Hữu Thới đã chắp cánh cho tác phẩm bay lên. Nhớ thương thêm gần lời hẹn hò đêm trăng, từ núi
hồng sông lam. Người ơi thương nhau nhớ lời đã hò hẹn, mà càng thương nhau nhớ gừng cay muối mặn. Câu ca ân tình trên sóng nước lòng lành bao cuộc đời, mà câu ca bây